Okay, good evening, everyone, and thank you for joining our webinar, Understanding Cryptocurrencies from Asset Class to Application, hosted by Novum Alpha and Binance, with the main media partner Super Crypto News. My name is Phương Nguyễn. I'm the business development of Novum Alpha, and I'm very happy to be the host today. Because most of our audience today are Vietnamese, so I will do the introduction in both Vietnamese and English, so everyone can understand. Okay. Okay, so our main topic today is about API trading and discovering about blockchain and OTC portal on Binance. We are very privileged to have Mr. Patrick Tan, CEO and General Counsel of Novum Alpha, Ms. Bonita Viet, the key account manager for Southeast Asia of Binance, and Dr. Trung Đào, a researcher and lecturer from Hanoi University of Science and Technology. Hãy đến với phần trình bày cuối cùng của anh Trung Đào. Hello anh Trung. Chào mọi người. Mình Trung đến từ trường Đại học Bách khoa Hà Nội. Hôm nay rất là vui được gặp mọi người ở đây và trình bày một nội dung cũng mang tính chất là khá là giới thiệu về một số cái mới bây giờ trên thị trường crypto, cũng như là một cái liên quan đến kiến thức có hơi tính chất nghiên cứu một chút. Thì mình sẽ trình chiếu cái slide ngay bây giờ đấy. Vâng, chủ đề ngày hôm nay thì mình muốn trình bày tất cả mọi người liên quan đến gọi là giao dịch dùng thuật toán. Thì sẽ có hai cái mà mình muốn đề cập đây, chính là cái việc là giao dịch dùng thuật toán dưới khía cạnh là góc nhìn về tập trung, và một khía cạnh khác là dưới góc nhìn phi tập trung. Thì nó sẽ có điểm gì khác nhau, và hiện nay thì mình sẽ có những cái giải pháp tiếp cận gì, thì mình sẽ lắng nghe trong cái bài trình bày của mình ngày hôm nay. Thì cũng xin giới thiệu lại mọi người, thì hiện nay mình đang là giảng viên tại trường Đại học Bách khoa Hà Nội. Thì mình đã tốt nghiệp là tiến sĩ cách đây 2 năm tại trường Đại học Tokyo. Mình cũng là sáng lập viên của công ty Rekesoft, là một trong những công ty top 10 ở Việt Nam liên quan đến IT. Và mình hiện nay cũng là CEO và sáng lập viên của công ty Oracle làm liên quan đến Oracle AI. Hiện nay thì mọi người đều biết thì mình sẽ có, các bạn có thể là giao dịch hàng ngày mua bán ở trên những trang ví dụ Binance hay là những cái sàn Uniswap chẳng hạn, thì đều là giao dịch thủ công. Thì khi mà giao dịch thủ công thì các bạn sẽ bị vấn đề về tâm lý chi phối. Các bạn sẽ bị chi phối khi mà giá giảm này, thì các bạn sẽ rất là dễ bị panic này. Và cái việc đưa ra quyết định thì thường rất là khó khăn, đôi lúc thì không phải là dễ dàng đưa ra quyết định là mình sẽ bán hay là mua. Thì mọi việc đều xuất phát từ cái việc là các bạn bị tâm lý chi phối. Và chính vì vậy thì giao dịch dùng thuật toán đã được sinh ra, thì nó giúp cho cái việc là quản lý rủi ro thì cũng dễ hơn. Các bạn sẽ không bị cái tâm lý chi phối, và chính vì vậy thì cái việc mà tuân thủ theo một cái luật mình đã đặt ra trước rồi thì nó cũng dễ hơn. Và chính vì vậy một cái quản lý rủi ro thì nó cũng cao rất là nhiều. Và hiện nay thì mình bắt đầu vào cái thời kỳ mà mình đang có những cái giao dịch liên quan đến tài chính phi tập trung. Thì hiện nay mọi người chắc là nhắc rất nhiều liên quan đến cái việc là mình đi farm, đúng không? Mình thấy rất là nhiều những cái trên Telegram các bạn đề cập đến vấn đề làm sao để mình có thể đi farm được. Đi farm thực ra cũng là một cách để các bạn giao dịch theo hình thức là farming, mình đọc từ đi cày cấy, đúng không? Thì liên quan đến farming thì mình cũng giải thích lại một chút là farming là gì. Thì mọi người hay dùng một cái từ gọi là yield farming. Thì bản chất ở đây farming có nghĩa là mình thu lợi nhuận từ việc là mình giữ một loại tiền nào đó. Đấy, thì có hai hình thức là mình có thể là gì, mình đặt cọc tiền nào vào một cái vao, hoặc là mình cung cấp thanh khoản cho một cái pool. Thì cái vao và pool thì có ý nghĩa gì ở đây? Thì vao, các bạn hình dung vao thì nó giống như là một cái quỹ đầu tư. Thì các bạn đặt tiền cọc của bạn vào một quỹ đầu tư, và quỹ đầu tư đó sẽ tìm đến cái chỗ mà nó có cái lợi nhuận cao để đầu tư vào, và sẽ mang về cái giá trị cho cái vao của bạn đang đầu tư, nó sẽ tốt hơn. Và thế vậy pool là cái gì? Pool ở đây thì các bạn có thể hiểu nó giống như cái ngân hàng ấy. Thì ở đó thì các bạn có thể là hoán đổi các loại tiền với nhau,
và khi các bạn hoán đổi tiền thì sẽ mất phí giao dịch. Thì như vậy rằng khi mà các bạn cung cấp thanh khoản cho một pool thì các bạn sẽ nhận được cái tiền phí giao dịch từ cái việc hoán đổi tiền của người khác. Đấy, thì ở đây thì hiện nay trên thị trường tài chính phi tập trung thì khi các bạn đi farm thì các bạn sẽ thấy được hai cái cụm từ VAL và pool. Hy vọng các bạn đã có thể dễ dàng hiểu được hai cái định nghĩa này. Và vậy cái rủi ro từ những cái VAL hay những cái pools là gì? Thì hiện nay trên thị trường có khoảng tầm 200 cái VAL và 2.000 cái pool khác nhau. Thì ở đây các bạn cứ hiểu là mình có 200 cái quỹ đầu tư và cũng như có khoảng 2.000 cái ngân hàng khác nhau hiện nay đang trên cái thị trường tài chính toàn cầu liên quan đến tiền ảo. Thì mình sẽ có 3 cái rủi ro chính ở đây, đó chính là rủi ro từ giá trị của những đồng tiền thường mà các bạn nhận được khi mà các bạn tham gia vào chẳng hạn. Thì nếu đồng tiền đó mang giá trị mà đi lên thì rất tốt, nhưng mà có những lúc thị trường chao đảo thì có thể đi xuống, thì lúc đấy cái rủi ro rất là cao. Hoặc thứ hai là rủi ro đến từ giá trị của đồng tiền các bạn đặt cọc vào. Khi các bạn đặt cọc vào các bạn đẩy một đồng Ether chẳng hạn, với một cái cặp đồng nào đó vào trong Uniswap, thì cái việc đấy là các bạn đang cung cấp thanh khoản cho cái ngân hàng ở trên Uniswap. Thì khi mà giá trị đồng tiền của bạn đặt cọc vào mà nó bị mất giá trị thì cái việc đấy thì cũng làm giảm cho cái lợi nhuận của bạn. Mặc dù là bạn có thể thu được những cái tiền phí từ cái việc là có những cái người trao đổi tiền trong cái ngân hàng cái pool đấy, nhưng mà đổi lại thì cái giá trị đồng tiền nếu mà đi xuống thì các bạn cũng sẽ bị coi như là cũng không lãi gì cả, hoặc là sẽ bị lỗ. Đấy, thì dĩ nhiên khi thị trường đi lên chẳng hạn thì tất cả mọi người đều có lãi, nhưng mà khi mà thị trường đi xuống thì có vấn đề liên quan đến rủi ro thì cũng khá là cao. Và cái thứ ba liên quan đây chính là cái rủi ro từ cái phí giao dịch và phí quản lý. Phí giao dịch ở đây chính là khi mà các bạn giao dịch trên tài chính phi tập trung, hay mình hay gọi là DeFi thì cái phí giao dịch mà đặc biệt là liên quan đến phí gas của Ethereum thì thường cũng khá là cao trong một số cái vài giờ, ví dụ là buổi tối ở Việt Nam chẳng hạn, thì phí giao dịch liên quan đến gas khá là cao. Buổi sáng thì thường nó sẽ vắng vẻ và sẽ rẻ hơn, và cái việc chọn thời điểm để làm sao để giao dịch được cũng là một cái điều mà các bạn cũng nên cân nhắc. Cái thứ hai liên quan đây chính là cái phí quản lý. Thì mỗi cái VAL thì thường có một cái người quản lý riêng. Cái pool thì sẽ là sở hữu của tất cả mọi người, nhưng mà VAL thì thường mang tính chất là quỹ đầu tư. Thì khi bạn cho tiền vào trong cái quỹ đầu tư VAL đấy, thì khi mà chủ quỹ chẳng hạn mang đi đầu tư nơi đó thì sẽ thu lại lợi nhuận. Thì cái việc mà các bạn sẽ phải chia sẻ cái lợi nhuận đó với người chủ VAL, thường là 5% chẳng hạn. Trên Waifu bây giờ là khoảng tầm 5%, thì các bạn sẽ phải chia cái lợi nhuận đấy cho cái chủ người VAL. Thì dĩ nhiên là cái lợi nhuận đấy cũng, nhưng mà trong trường hợp mà cái việc mà mất nhuận đấy và cũng phí giao dịch chẳng hạn thì có thể làm cho cái việc là cái tỷ lệ lãi của bạn thì cũng không phải là quá nhiều, mà có thể là cũng chỉ gọi là hòa vốn, hoặc là có lúc sẽ lỗ từ cái phí giao dịch và phí quản lý đó. Thì đấy những rủi ro mà thường đến từ VAL và pools. Và chính vì vậy thì cái việc của farming ở trên thị trường tài chính phi tập trung thì farming thì mình cũng có farming thủ công và farming dùng thuật toán. Farming thủ công thì đơn giản là các bạn tự nghiên cứu một cái pool hay một cái VAL nào đấy, thì các bạn thấy pool này có tỷ lệ lãi suất cao, hay bạn thấy cái VAL này chẳng hạn có đưa lại lãi suất rất là cao, thì các bạn sẽ tự chọn cái VAL của pool đó dựa trên hoàn toàn cái ý kiến chủ, tức là cái quan sát của mọi người. Và cái chiến thuật farming của mỗi cái VAL thì thường sẽ quyết định bởi một người hoặc là cộng đồng, và chính vì vậy nó cũng đến từ cái quyết định của con người. Đấy, bản thân thì cái quỹ đầu tư thì nó được vận hành bởi con người và bởi một cộng đồng. Chính vì vậy mà cái chiến thuật VAL thì cũng được quyết định bởi con người cả. Và đây thì cái việc quản lý rủi ro thì hoàn toàn vẫn là do chính các bạn và cũng do cái người chủ của cái VAL đó. Thì đấy là thông thường bạn thấy ở farm thủ công. Thì nếu như mà mình tiến hành một cái farm bằng dùng thuật toán thì sao? Cái việc mà farm bằng dùng thuật toán thì hiện nay thì có lẽ là chưa xảy ra. Hiện nay thì vẫn đang trong quá trình, mình nghĩ là nó vẫn cần phải sự nghiên cứu tốt hơn, và mình nghĩ là trong tương lai thì gần thôi thì mình sẽ có những cái cách mà dùng làm sao để có thể là farm một cách dùng thuật toán được. Ở đây farm thuật toán thì mình phải làm sao để có cách mà dựa vào dữ liệu lớn và AI để mình có thể là chọn ra được cái pool hoặc là cái VAL mà phù hợp. Ví dụ như các bạn có thể là mình dựa vào những công cụ để mình mình đi tìm tất cả những cái giao dịch với Ethereum chẳng hạn, và từ đó thì các bạn tìm xem là tính toán được cái tỷ lệ lợi nhuận này, tính toán được xem là pool nào thì có tỷ lệ lợi nhuận cao thì mình sẽ đầu tư vào đấy. Và
khi mà dùng thuật toán thì cái việc mà đưa ra quyết định về farming ở đâu chẳng hạn thì nó cũng sẽ dựa vào những cái yếu tố ví dụ như là tỷ lệ lợi nhuận này, hay độ rủi ro và dự đoán giá, thì đấy là những cái yếu tố thông thường quyết định cái việc là mà mình có đầu tư hay không. Thì nếu mà dùng thuật toán thì cái việc này thì nó sẽ giảm thiểu cho cái việc là rủi ro khá là nhiều. Đấy, thì bản thân nó thì cũng đã có áp dụng cái tính chất gọi là tự động quản lý rủi ro trong đó rồi. Khi mà cái chiến thuật đó có độ rủi ro khá là cao thì mình thường sẽ không áp dụng nó chẳng hạn. Thì đấy là một cái nhìn từ phía mình có cái khía cạnh về farm thủ công và farm dùng thuật toán. Thì vậy giao dụng thuật toán thông thường thì dĩ nhiên thì các bạn sẽ hiểu như thế nào. Thì ở đây giao dịch dùng thuật toán thì thông thường thì sẽ sử dụng API để bạn đặt mua các lệnh ngay lập tức. Ví dụ các bạn có thể sử dụng thông qua API của Binance và các bạn dùng cái phần mềm con bot chẳng hạn. Con bot đấy có thể là con bot của Novum hoặc là các con bot có thể chạy để có thể là giúp cho cái việc là mình gọi lệnh API đến các sàn để đặt lệnh mua bán ngay lập tức. Thì cái chiến thuật mà sử dụng trong cái giao dịch đấy thì mình có thể là dùng trên những cái khía cạnh của dữ liệu lớn và AI. Thì mình có thể là áp dụng những cái thuật toán đơn giản, ví dụ như là mình có thể mua đáy bán đỉnh, có thể là đơn giản setup như vậy, hoặc là mình mua những vùng hỗ trợ, hay là mình có thể bán những cái vùng kháng cự chẳng hạn, hoặc là mua bán dựa vào cái chỉ số, ví dụ chỉ số RSI chẳng hạn. Hiện nay thì có thể là mua nhiều hay là bán nhiều quá chẳng hạn, mình có thể dựa chỉ số đấy đưa ra quyết định là mình có mua hay bán hay không. Và dĩ nhiên các bạn có thể dùng AI để có thể dự đoán giá. Khi mà các bạn dự đoán giá thì dễ dàng có thể là đặt lệnh mua bán thì dựa vào cái giá bạn đang dự đoán. Và mình có thể là sử dụng AI để có thể đưa ra được cái chỉ số rủi ro. Chỉ số rủi ro sẽ giúp cho cái việc là thực sự là mình đầu tư ở đây độ rủi ro bao nhiêu. Nếu mà rủi ro quá thì mình không nên đầu tư vào đó, và mình có thể là cancel cái đấy đi. Và hiện nay thì giao dùng thuật toán thì dưới khía cạnh góc nhìn của mình thì mình chia thành hai cái loại. Một cái là giao dịch thuật toán gọi là tập trung. Thì giao dịch thuật toán tập trung có nghĩa là gì? Thì có nghĩa là mình cái API hiện nay trong cái con bot đấy thì được chọn bởi con người. Thì các bạn có thể chọn cái API của Binance, của những sàn BitMEX chẳng hạn, thì tất cả cái API đó được chọn bởi con người. Và thứ hai là bot được điều khiển bởi con người. Bot thì sẽ setup và được config hay là chọn một con bot lập trình ra sao thì cũng bởi con người. Và thứ ba là gì? Là chiến thuật giao dịch cũng chọn bởi con người. Thì các bạn có thể là chọn rất là nhiều những cái chiến thuật mình đề cập liên quan đến sử dụng AI thì hoàn toàn cũng được chọn bởi con người. Thì như vậy ở đây thì mình muốn nói là gì? Là giao dịch thuật toán mà dùng tập trung thì mình sẽ xoay quanh cái việc là có thể có một bên thứ ba họ hỗ trợ, mà cái việc hỗ trợ đấy thường vẫn xoay quanh cái việc là có một cái đội ngũ hay là một con người nhất định đang có thể sẽ giúp được chẳng hạn trong cái việc là sử dụng API và bot đó. Bên cạnh đó thì mình có một cái giao dịch thuật toán gọi là giao dịch thuật toán phi tập trung. Thì giao dịch thuật toán phi tập trung có nghĩa là gì? Ở đây thì theo cái suy nghĩ mà hiện nay tưởng tượng mà mình đang nghiên cứu thì API thì sẽ được chọn bởi một cái nền tảng Oracle. Nền tảng Oracle ở đây thì Oracle đây không phải là Oracle công ty Oracle, mà Oracle ở đây thì có mang nghĩa là cái người đưa tin. Đấy, thì Oracle ở đây thì đóng vai trò như là mình chuyển được dữ liệu từ cái phía là gọi là off-chain có những dữ liệu từ bên ngoài blockchain, và làm sao để mình đưa được cái dữ liệu đấy vào trong blockchain. Thì như vậy rằng API thì cũng được chọn bởi một cái nền tảng Oracle nào đó, và con bot thì cũng được điều khiển bởi cái nền tảng Oracle đó. Và cái thứ ba đó là gì? Cái chiến thuật giao dịch thì cũng được chọn bởi Oracle đó. Như vậy hoàn toàn ở đây thì mình sẽ cố gắng là thay thế con người bằng một cái nền tảng Oracle, và nền tảng Oracle đó sẽ quyết định mọi thứ dựa vào xem API đó có tốt hay không này, những cái thuật toán mà đi điều khiển con bot để có tốt hay không này, chiến thuật giao dịch để đưa ra thì thực sự là có tốt hay không này. Thì đây là cái mà mình đang gọi là gì? Một cái giao dịch thuật toán phi tập trung. Và hiện nay thì cách triển khai có thể cái giao dịch thuật toán phi tập trung thì mình có thể có những cái lựa chọn gì? Thì là một câu hỏi mà hiện nay thì cũng không hẳn là có nhiều những cái lời giải, cũng như cũng không hẳn có cách tiếp cận mà đúng mà có thể thực thi được. Ở đây thì mình đề cập đến một vài những cái cách tiếp cận. Ví dụ như mình có thể là sử dụng giao dịch thuật toán phi tập trung thì dùng lấy dữ liệu giá và một số dịch vụ AI từ những Oracle Platforms. Hiện nay thì có rất là nhiều những cái Oracle Platform khá là nổi tiếng, ví dụ như là của Chainlink hay là Benz thì Telo chẳng hạn, nó cũng ra đời cũng tương đối là từ năm
2008 và 2009, 2018 và 2019 thì hầu hết những cái Oracle platform này thì đưa về dịch vụ về giá là chính, và gần đây thì mình có Diara này, hay là có một cái nền tảng mà hiện nay mình cũng đang vận hành, đó là Origin, thì cũng là một nền tảng Oracle. Thì bản thân thì nền tảng Oracle platform thì nó sẽ cung cấp thông tin về giá, nhưng mà để làm được những dịch vụ liên quan đến Oracle có thể cung cấp dịch vụ AI thì mình bên phòng nghiên cứu của mình thì đề xuất ra một cái liên quan Oracle và Origin, thì giúp cho cái việc là mình có thể đưa được những cái dữ liệu AI mà giúp vận hành được cái việc là điều khiển thuật toán hay là lấy được những dịch vụ AI từ bên ngoài cách dễ dàng. Thì dĩ nhiên bạn có thể chọn những cái AI platform ví dụ như là của Ocean Protocol chẳng hạn, thì cũng là một cái dịch vụ mà đưa ra có thể là propose trên những cái dịch vụ AI, nhưng mà AI platform của Oracle của Ocean Protocol thì nó bản chất không phải là Oracle mà chỉ là một cái nền tảng về platform về AI thôi. Ok, như vậy mà các bạn đã có cái nhìn khá tổng quan về cái thị trường tài chính phi tập trung hiện nay và liên quan đến giao dịch tự động, thì giao dịch dùng thuật toán thì mình cũng đã có góc nhìn liên quan đến giao dịch thuật toán tập trung và phi tập trung. Hy vọng bạn đã có một cái, mình cũng muốn kết thúc bài trình bày của mình ở đây, và hy vọng mọi người đã có cái nhìn rõ hơn về cái việc mà mình giao dịch. We have a question in chat box. How to evaluate the chart of algorithm trading? How reliable is ATE algorithm trading? How is reliable? Patrick, can you answer it? Yeah, okay. So if you're interested to know more about our API trading and about our past results, please just drop us an email or reach out to us on the website. We do conduct live demos where you can actually see the performance of the trading bots over a past period of time. So yeah, if that's something that interests you, please just drop us an email or reach out to us on one of our social media pages. Okay. Anh Trung, anh có muốn thêm ý gì về câu hỏi này không? Liên quan đến cái độ tin cậy của thuật toán ấy, thường thì mình cũng sẽ chắc chắn là như Patrick nói rồi, thì mình sẽ thường là mình sẽ phải phụ thuộc vào cái việc là performance của cái thuật toán đấy thôi. Ví dụ như bên Novum chẳng hạn thì cũng đã có những cái thống kê, đúng không, liên quan đến tỷ lệ lợi nhuận hay là tỷ lệ lãi suất mà có thể đưa ra được, đúng không, những năm vừa rồi chẳng hạn. Thì thông thường thì các bạn muốn đánh giá xem là cái giao dịch thuật toán có ổn hay không, thì mình nghĩ đấy là cái thông số thường là quan trọng nhất để xem cái mức độ là những cái return năm vừa rồi chẳng hạn đạt được bao nhiêu. Còn dĩ nhiên rằng thì thị trường thay đổi khá là nhanh và mình không thể áp dụng ngay một thuật toán cố định được, thì và cái việc mà đánh giá một cái thuật toán cố định thì thường là mình nghĩ là khó, và hoàn toàn là mình phải thay đổi tùy thuộc vào cái thị trường, và mình cũng đưa ra cách tiếp cận phù hợp. Và chính vì vậy thường thì mình sẽ phải có cái cách mà tiếp cận mà phải khá là active, gọi là để đưa ra được cái chiến thuật mà phù hợp. Và mình nghĩ thì cần những cái bên mà đưa ra những cái dịch vụ về AI tốt và có cái độ tin cậy cao và chuyên nghiệp, thì thường là mức độ tin cậy của mình nghĩ sẽ ổn trong việc giao dịch thuật toán. Có một câu hỏi nữa của bạn Kudo Shinichi. DeFi và CeFi cái nào đáng tin hơn cho Bitcoin của chúng ta? Các bạn có ý kiến chia sẻ về điều này không? Bodita hay anh Trung có thể trả lời câu hỏi này không ạ? Thực ra thì mình nghĩ là mỗi cái thì cũng có điểm mạnh của khác nhau. Ví dụ như là trên khía cạnh DeFi chẳng hạn, thì tài chính phi tập trung thì các bạn có thể là không bị phụ thuộc vào bên thứ ba, thì hoàn toàn là các bạn có thể trade. Mình nghĩ là những cái đồng tiền mới chẳng hạn thì các bạn dùng DeFi thì thường nó sẽ dễ dàng giao dịch hơn. Còn DeFi thì thường phí giao dịch cũng khá là cao, và cái độ gọi là trượt giá chẳng hạn trong cái lúc giao dịch thì xảy ra khá là nhiều. Và chính vì vậy mà đôi lúc những cái đồng tiền nổi tiếng chẳng hạn thì các bạn nên dùng tài chính tập trung, ví dụ cái sàn tập trung chẳng hạn, Binance, cái sàn thì cái tốc độ về giao dịch cũng nhanh hơn, và cái phí giao dịch thì cũng sẽ chắc chắn là sẽ rẻ hơn. Thì đây là cái suy nghĩ của mình. Nhưng mà dĩ nhiên hiện nay thì đó là một xu hướng, đúng không? Nhiều những cái mọi nơi thì hiện nay họ cũng đang đổ dồn đang đi farming. Thì farming, bản thân farming là tài chính phi tập trung, DeFi. Còn mình nghĩ cái đấy tùy thuộc vào bạn chọn, và thì mình có thể là trending hiện nay là DeFi, thì các bạn cũng có thể nên thử xem thực sự là nó dễ dùng và
nó mang lại cái lợi nhuận cao hơn không. Mình thì không dám khuyên là nên theo cái nào. Yeah. Okay. Look like we already cover all of the questions, I think.